Anh em có bao giờ tự hỏi, tại sao cùng một xuất phát điểm, nhưng có những gã vươn lên làm chủ cuộc chơi, còn anh em vẫn loay hoay với những hóa đơn, những cái nhìn đầy sự thương hại, hoặc thậm chí là coi thường từ chính những người thân thuộc nhất không? Đừng vội đổ lỗi cho vận may hay hoàn cảnh. Sự thật nghiệt ngã là thế giới này không có chỗ cho sự yếu hèn núp bóng dưới danh nghĩa hiền lành. Mỗi ngày, anh em đưa ra hàng chục ngàn quyết định, nhưng đa số chúng đều là những bước đi vô thức, dẫn anh em vào mê cung của sự tầm thường. Anh em đang sống như một cái xác không hồn, để mặc dòng đời xô đẩy, rồi lại than thân trách phận khi bị thực tại tát vào mặt bằng sự thiếu thốn và cô độc. Đã đến lúc phải tỉnh giấc. Khắc kỷ không phải là những trang sách phủ bụi trong thư viện, mà là thanh gươm sắc lẹm để anh em chém toang những ảo tưởng và tôi luyện nên một bản thể sắt đá. Nếu anh em thấy nhói lòng khi nghe những lời này, tốt, vì cơn đau là dấu hiệu duy nhất cho thấy anh em vẫn còn muốn sống một cuộc đời có giá trị. Nghịch lý lớn nhất của đàn ông hiện đại là muốn tất cả nhưng không dám buông bỏ cái gì. Anh em muốn thành công, muốn giàu có, muốn được nể trọng, nhưng lại giải rác năng lượng của mình vào hàng tá những thú vui rẻ tiền và những mối quan hệ vô bổ. Marcus Aurelius từng dạy rằng, hãy làm ít đi nhưng làm tốt hơn. Điều đó không có nghĩa là lười biếng, mà là sự tinh lọc tàn nhẫn. Hãy nhìn vào những vết sẹo của những kẻ thất bại, họ đều có một điểm chung, sự phân tâm. Khi anh em cố gắng làm hài lòng tất cả mọi người, anh em thực chất không quan tâm đến chính mình. Hãy chọn ra một mục tiêu duy nhất, một đỉnh núi mà anh em sẵn sàng đổ mồ hôi, thậm chí là máu để chinh phục. Đó có thể là một công việc kinh doanh đang dở dang, một kỹ năng cốt lõi hay một sự thay đổi hoàn toàn về thể chất. Hãy viết nó xuống, dán nó lên vị trí dễ thấy nhất. Mỗi sáng thức dậy, hãy tự hỏi mình một câu hỏi truy vấn linh hồn. Việc tôi sắp làm có giúp tôi tiến gần hơn đến mục tiêu đó không? Hay tôi lại đang phí hoài nội lực vào những thứ rác rưởi? Hãy tưởng tượng cuộc đời anh em là một con tàu đang lênh đênh trên đại dương của sự tồn tại. Sóng dữ, bão tố và những cơn gió ngược là hằng số của cuộc đời. Chúng không bao giờ biến mất. Nếu không có một cái neo triết học vững chắc, anh em sẽ sớm bị nhấn chìm hoặc bị đánh dạt vào những hòn đảo hoang của sự hối tiếc. Cái neo đó chính là sự thấu hiểu về những gì mình có thể kiểm soát. Anh em không thể kiểm soát việc đồng tiền mất giá, không thể kiểm soát sự bạc bẽo của người tình, cũng chẳng thể ngăn cản những thuật toán đang dần thay thế sức lao động của con người. Nhưng anh em hoàn toàn làm chủ được suy nghĩ, hành động và phản ứng của chính mình. Khi thế giới ngoài kia đang hỗn loạn vì những giá trị ảo, một người đàn ông khắc kỷ sẽ ngồi lại, hít một hơi thật sâu và tập trung vào những gì nằm trong tầm tay. Sự tĩnh lặng của anh em chính là vũ khí khiến kẻ khác phải nể sợ. Đừng tìm kiếm sự an ủi ở bên ngoài, hãy tự biến mình thành một pháo đài nội tâm vững chãi. Sự tiến bộ không bao giờ là một đường thẳng và nó chắc chắn không dành cho những kẻ thích sự thư thả. Trong một xã hội mà ai cũng muốn nhanh và dễ, việc anh em nhân đôi nỗ lực chính là cách để tạo ra một khoảng cách không thể san lấp. Hãy nhìn vào những người đang trắng tay, họ thường làm việc vừa đủ để không bị đuổi việc, học vừa đủ để có cái bằng. Nhưng nếu anh em muốn thay đổi vận mệnh, anh em phải học cách chịu đựng sự đau đớn của việc lao động cực độ. Khi anh em tăng cường nỗ lực, kết quả không chỉ cộng thêm mà nó sẽ nhân lên theo cấp số nhân. Tuy nhiên, đừng làm việc như một con trâu mù quáng. Hãy dùng trí tuệ khắc kỷ để điều hướng nỗ lực đó. Hãy ôm lấy sự mệt mỏi với một tâm thế bình thản, coi mồ hôi là nước rửa trôi đi sự yếu hèn trong tâm trí. Anh em định mang cái danh dự hão ấy đi cầm cố để mua gạo à? Hay là định dùng sự kiên trì sắt đá để xây dựng nên một đế chế mà không ai có thể xem thường? Trước khi bước vào bất kỳ trận chiến nào, một vị tướng tài ba luôn phải nhìn thấy toàn bộ cục diện, kể cả những kịch bản tồi tệ nhất. Đàn ông thường thất bại vì họ quá lạc quan một cách ngây thơ, để rồi khi nghịch cảnh ập đến, họ gục ngã vì sốc. Khắc kỷ dạy chúng ta kỹ thuật tiền tư lường họa. Hãy nhắm mắt lại và hình dung về mục tiêu của mình, nhưng đừng chỉ nhìn thấy vinh quang. Hãy nhìn thấy những đêm thức trắng, những lần bị đối tác từ chối, những lúc cạn kiệt vốn liếng và cả sự quay lưng của bằng hữu. Khi anh em đã đối diện với sự thất bại trong tâm trí, sự thật ngoài đời sẽ chẳng còn gì đáng sợ. Điều này không phải là bi quan, mà là sự chuẩn bị tối thượng. Nó biến anh em thành một kẻ bất bại vì anh em đã chết và hồi sinh hàng ngàn lần trong tư duy trước khi hành động thực sự bắt đầu. Khi tâm thế đã sẵn sàng cho điều tồi tệ nhất, anh em sẽ hành động với một sự điềm tĩnh đến lạnh lùng. Chính sự điềm tĩnh đó sẽ dẫn anh em đến chiến thắng. Đừng để một ngày trôi qua trong sự ngẫu nhiên. Sự ngẫu nhiên là kẻ thù của bản lĩnh. Mỗi tối, trước khi đặt lưng xuống giường, hãy dành ra 10 phút để kiến tạo nên thực tại của ngày mai. Việc lập kế hoạch không phải là một danh sách kiểm tra hời hợt, mà là một lời cam kết bằng máu với chính bản thân mình.
Hãy xác định đâu là những việc cốt tử phải hoàn thành, bất kể trời mưa hay nắng, bất kể tâm trạng anh em có tồi tệ đến đâu. Một người đàn ông không có kế hoạch là một người đàn ông đang mời gọi sự thất bại đến gõ cửa. Hãy học cách dự đoán những biến cố có thể xảy ra trong ngày và quyết định sẵn phản ứng của mình. Nếu cuộc họp căng thẳng, tôi sẽ giữ im lặng uy lực. Nếu công việc đình trệ, tôi sẽ kiên nhẫn tìm lối thoát thay vì chửi thề vô ích. Bằng cách điều khiển nhịp điệu của ngày mai từ tối hôm nay, anh em đang thực hành sự tự trọng ở mức độ cao nhất. Anh em không còn là nạn nhân của hoàn cảnh, mà là kiến trúc sư của định mệnh chính mình. Căn bệnh trầm kha nhất của đàn ông chính là việc dành quá nhiều thời gian để tranh luận về việc một người đàn ông tốt phải như thế nào, thay vì chính mình hãy trở thành người đó. Marcus Aurelius đã từng thốt lên đầy phẫn nộ trước sự trì trệ của con người, và lời đó vẫn còn vẹn nguyên giá trị giữa thời đại mà chúng ta đang quá dư thừa lý thuyết nhưng lại thiếu hụt hành động. Anh em định đợi đến bao giờ? Đợi đến khi đủ vốn, đợi khi con cái lớn khôn, hay đợi đến khi thế giới này bỗng dưng trở nên tử tế với anh em? Sự thật là chẳng có thời điểm nào là hoàn hảo cả, chỉ có sự quyết đoán hoặc sự hối tiếc. Khi anh em do dự, đó thường là vì nỗi sợ thất bại hoặc thói cầu toàn hão huyền đang bóp nghẹt tâm trí. Hãy dùng tri thức khắc kỷ như một liều thuốc độc để giết chết sự trì hoãn. Anh em không thể kiểm soát kết quả cuối cùng, nhưng anh em hoàn toàn làm chủ được quyết định nhấc chân lên và bước đi. Hãy bắt đầu bằng những việc nhỏ, thực hiện chúng với sự kỷ luật tuyệt đối để biến hành động thành một bản năng. Một người quân tử không nói về đạo lý, anh ta sống đạo lý thông qua từng giọt mồ hôi rơi trên công trường thực tại. Hãy khắc ghi một cụm từ mà mỗi khi yếu lòng anh em phải tự nhắc nhở mình. Memento mori, hãy nhớ rằng anh em sẽ phải chết. Đây không phải là sự bi lụy, mà là một cú hích tàn nhẫn vào cái tôi đang ngủ quên. Thời gian là tài sản duy nhất không thể thu hồi. Mỗi giây phút anh em chần chừ, mỗi giờ anh em đốt vào những cuộc nhậu vô bổ hay những trang mạng xã hội đầy rẫy sự khoe khoang giả tạo là một phần đời của anh em đã chết đi vĩnh viễn mà không mang lại giá trị gì. Hãy hành động như thể thời gian của anh em là vàng ròng, vì thực tế nó quý hơn thế nhiều. Sự khẩn trương của một người đàn ông khắc kỷ không phải là sự vội vã, hấp tấp, mà là một sự ưu tiên có tính toán. Anh em phải biết nói không với những thứ tầm thường để dành trọn nội lực cho những điều vĩ đại. Đừng cho phép mình bị tê liệt bởi suy nghĩ quá nhiều. Khi đứng trước một quyết định, hãy tự hỏi, nếu đây là ngày cuối cùng tôi sống, tôi sẽ làm gì? Câu trả lời đó chính là con đường anh em phải đi. Một sai lầm chết người mà anh em thường mắc phải là quá bận tâm đến việc kẻ khác đang làm gì, kiếm được bao nhiêu tiền, hay họ đang nhìn mình bằng con mắt nào. Khi anh em ngoái đầu nhìn sang làn đường của người khác, anh em sẽ đánh mất sự tập trung vào tay lái của chính mình, và đó là lúc tai nạn xảy ra. Marcus Aurelius đã dạy rằng hạnh phúc và sự bình thản đến từ việc tập trung hoàn toàn vào công việc của chính mình, cải thiện bản thể của chính mình và không bị sao nhãng bởi những hào nhoáng giả tạo từ bên ngoài. Mỗi người có một vận mệnh riêng, một gánh nặng riêng mà anh em không bao giờ thấy hết được. Việc so sánh mình với người khác chỉ mang lại hai thứ: sự kiêu ngạo hão huyền hoặc nỗi đố kỵ gặm nhấm tâm hồn. Hãy dùng năng lượng đó để thi đấu với chính mình của ngày hôm qua. Liệu hôm nay anh em có bản lĩnh hơn, kiên cường hơn hay thông tuệ hơn không? Sự tự quy chiếu này không chỉ giúp anh em giữ vững tâm thế bình thản, mà còn tạo ra một uy lực ngầm khiến người khác phải kiêng dè vì họ không thể nắm bắt được tiêu chuẩn của anh em. Sự cam kết trọn vẹn là thứ phân biệt giữa một kẻ làm thuê cho số phận và một người làm chủ vận mệnh. Khi anh em bắt đầu một việc gì đó, dù là nhỏ nhất, hãy làm nó với toàn bộ tâm hồn và trí tuệ của mình. Epictetus đã nhấn mạnh rằng một khi chúng ta đã chọn lấy một vai diễn trong cuộc đời, dù là một người thợ, một người cha hay một nhà lãnh đạo, chúng ta phải thực thi bổn phận đó với sự hoàn hảo cao nhất. Đừng bao giờ làm việc với tâm thế làm cho xong hay làm hộ người khác. Sự hời hợt chính là kẻ thù của nội lực. Khi anh em cam kết hoàn toàn, anh em sẽ khám phá ra những giới hạn mới của bản thân, những sức mạnh tiềm ẩn mà chỉ có sự tận hiến mới có thể đánh thức. Hãy loại bỏ mọi sự sao nhãng, thiết lập một môi trường mà ở đó chỉ có anh em và mục tiêu. Sự tập trung sâu sắc không chỉ mang lại hiệu quả vượt trội, mà nó còn là một hình thức thiền định thực dụng, giúp anh em tìm thấy sự an lạc ngay giữa những áp lực bủa vây của cơm áo gạo tiền. Trong thời đại số này, sự chú ý của anh em là món hàng bị săn lùng gắt gao nhất. Những thông báo điện thoại, những tin tức giật gân, những mưu hèn kế mọi nơi công sở, tất cả đều đang cố gắng hút cạn sinh lực của anh em. Một người đàn ông khắc kỷ phải là một bậc thầy trong việc thanh trừng những rác rưởi tinh thần. Hãy dành thời gian để quan sát xem điều gì đang đánh cắp thời gian của mình mà không mang lại một xu giá trị hay một chút nội lực nào. Có phải là việc lướt mạng vô định mỗi đêm? Có phải là những câu chuyện phiếm vô bổ nơi quán xá?
Hãy thiết lập những ranh giới sắt đá. Nói không với những cuộc gặp gỡ không mục đích, tắt những thông báo không cần thiết. Sự đơn giản hóa không phải là sự thiếu thốn, mà là sự tự do tối thượng. Khi anh em dọn sạch những thứ rườm rà xung quanh, tâm trí anh em sẽ trở nên sắc bén như một lưỡi gươm, sẵn sàng chém đứt mọi trở ngại để tiến về phía trước. Hãy thực hành sự từ bỏ tự nguyện để biết rằng anh em không cần quá nhiều thứ để trở nên bản lĩnh. Anh em không cần phải phát minh lại bánh xe để thành công. Một trong những cách nhanh nhất để trưởng thành là học hỏi từ những người đã từng đi qua con đường đầy sẹo mà anh em đang bước. Seneca đã khuyên rằng hãy kết giao với những người có thể giúp anh em trở nên tốt đẹp hơn. Hãy tìm kiếm những bậc tiền bối, những người đã từng trắng tay rồi lại đứng lên từ tro tàn. Những người mà sự hiện diện của họ thôi cũng đã tỏa ra một luồng uy lực của sự trải đời. Đừng chỉ đọc sách của họ, hãy mổ xẻ những quyết định của họ, nghiên cứu cách họ đối mặt với nghịch cảnh và sự bạc bẽo của lòng người. Tuy nhiên, việc học hỏi này không phải là sự sao chép mù quáng. Anh em phải biết gạn đục khơi trong, biến những bài học của họ thành vũ khí riêng của mình, phù hợp với hoàn cảnh thực tế tại Việt Nam. Sự khiêm nhường để học hỏi chính là biểu hiện cao nhất của một cái tôi mạnh mẽ. Chỉ có những kẻ yếu hèn mới luôn tỏ ra mình biết tuốt, trong khi thực tế lại chẳng có gì trong tay. Nỗi đau đớn nhất của đàn ông thường không đến từ thất bại, mà đến từ sự chênh lệch giữa thực tại nghiệt ngã và những kỳ vọng hão huyền. Anh em đau khổ vì anh em mong đợi sếp phải công bằng, mong đợi vợ phải thấu hiểu, mong đợi xã hội phải ghi nhận công lao của mình. Hãy tỉnh lại đi. Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng sự thất vọng là cái giá phải trả cho sự ngây thơ. Anh em có thể kiểm soát nỗ lực của mình, nhưng kết quả là chuyện của trời đất và lòng người. Đừng bao giờ đặt hạnh phúc của mình vào tay kẻ khác. Hãy thực hành kỹ thuật lường trước mọi biến cố để xây dựng một tâm lý thép. Khi anh em bước vào một dự án, hãy chuẩn bị sẵn tinh thần cho việc bị phản bội hoặc trắng tay. Điều này không làm anh em yếu đi, mà nó khiến anh em trở nên bất bại. Bởi vì khi điều tồi tệ nhất xảy ra, anh em chỉ việc mỉm cười và nói, tôi đã đợi điều này từ lâu. Sự thích nghi lạnh lùng này chính là biểu hiện của một nội lực thượng thừa, nơi không một biến động ngoại cảnh nào có thể làm lung lay ý chí của một bậc quân tử. Để tồn tại và vươn lên trong một thế giới đầy rẫy sự đào thải, anh em không thể chỉ dựa vào sức mạnh cơ bắp hay sự chăm chỉ đơn thuần. Anh em cần những hệ thống. Khắc kỷ chính là việc đưa trật tự vào sự hỗn loạn, mang lý trí vào từng ngóc ngách của đời sống hàng ngày. Hãy nhìn lại cách anh em quản lý thời gian, tiền bạc và các mối quan hệ. Nếu mọi thứ đang rối tung lên, đó là vì anh em chưa có một bộ quy tắc sắt đá cho chính mình. Hãy tự động hóa những việc tầm thường để dành trí tuệ cho những quyết sách lớn. Một hệ thống tốt là một hệ thống có tính bền bỉ và khả năng mở rộng. Nó giúp anh em giữ được sự điềm tĩnh ngay cả khi khối lượng công việc tăng gấp bội. Anh em định dùng bản năng để đối đầu với những thuật toán vô tri và sự tàn khốc của thị trường ư? Đừng tự sát như vậy. Hãy thiết lập những thói quen kỷ luật, từ việc đọc sách mỗi sáng đến việc rèn luyện thân thể mỗi chiều. Hệ thống chính là tấm khiên bảo vệ anh em khỏi sự mệt mỏi và giúp anh em duy trì phong độ đỉnh cao một cách ổn định nhất. Một người đàn ông khôn ngoan biết rằng mình không thể tự làm tất cả. Sự kiêu ngạo muốn bao biện mọi thứ chính là mồ chôn của sự nghiệp. Delegation hay sự ủy thác không đơn thuần là việc giao việc cho người khác để anh em được rảnh rang. Đó là sự thừa nhận một cách lý trí về giới hạn của bản thân. Anh em chỉ có 24 giờ mỗi ngày và một lượng nội lực hữu hạn. Hãy giao những việc không thuộc về thế mạnh của mình cho những người có khả năng hơn. Trong triết học Khắc Kỷ, đây là cách anh em tôn trọng bổn phận của chính mình và tạo điều kiện cho người khác thực thi bổn phận của họ. Tuy nhiên, ủy thác không có nghĩa là buông bỏ. Anh em phải giám sát bằng một con mắt tinh tường và một tinh thần trách nhiệm cao độ. Hãy dùng sự sáng suốt để chọn đúng người, giao đúng việc và đưa ra những phản hồi sắc lẹm. Khi anh em giải phóng được mình khỏi những vụn vặt, anh em mới có đủ tầm nhìn để định hướng cho con tàu vận mệnh của mình đi đúng hướng giữa đại dương đầy rẫy những cám dỗ và cạm bẫy. Và cuối cùng, hãy nhớ rằng anh em chính là trung bình cộng của những người anh em thân cận nhất. Seneca đã cảnh báo rằng sự tầm thường có tính lây lan rất mạnh. Nếu xung quanh anh em chỉ là những kẻ thích than vãn, những gã chỉ biết tìm niềm vui trong men rượu hoặc những kẻ luôn nhìn đời bằng sự đố kỵ, thì dù anh em có nỗ lực đến đâu, nội lực của anh em cũng sẽ bị bào mòn. Hãy tàn nhẫn trong việc chọn lọc vòng tròn quan hệ. Hãy tìm kiếm những người có bản lĩnh, những người mà sự thành công của họ khiến anh em thấy nhục mà phải cố gắng, những người mà sự chính trực của họ buộc anh em phải sống tử tế hơn. Surrounding yourself with excellence, bao quanh mình bởi sự ưu tú, không phải là sự nịnh bợ hay dựa dẫm. Đó là sự cộng hưởng của những linh hồn mạnh mẽ. Khi anh em đứng giữa những người quân tử, anh em sẽ tự khắc phải vươn mình cho xứng tầm. Hãy nhớ,
Vết sẹo của một chiến binh đáng giá hơn vạn lời tán dương của một kẻ hèn nhát. Cuộc đời không phải là một vũng nước lặng, nó là một dòng thác dữ. Thay vì cố gắng bơi ngược dòng để rồi kiệt sức và chết chìm trong sự phẫn uất, hãy học cách nương theo dòng chảy bằng sự chủ động của một bậc thầy. Flowing with the current trong khắc kỷ không phải là sự buông xuôi, mà là sự chấp nhận thực tại để tìm ra giải pháp tối ưu nhất. Khi nghịch cảnh ập đến, thay vì hỏi tại sao lại là tôi, hãy hỏi tôi có thể làm gì với điều này. Mọi biến cố, dù là mất mát hay sự khinh khi của người đời, đều là nguyên liệu để anh em tôi luyện bản lĩnh. Hãy dùng sự mềm mỏng của nước để đi xuyên qua những khe đá của khó khăn, nhưng cũng hãy giữ sự cứng cỏi của đá ngầm khi cần đối đầu với sự xảo trá. Anh em đã đi qua một hành trình dài của sự thức tỉnh. Những gì anh em vừa nghe không phải để chiêm nghiệm, mà để thực thi. Thế giới này không nợ anh em bất cứ điều gì. Vì thế, sự nể trọng và sự an lạc nội tâm chỉ dành cho những người đàn ông dám rũ bỏ cái tôi hão huyền để cầm lấy thanh gươm kỷ luật. Hãy bước ra ngoài kia, đối diện với sự nghiệt ngã của thực tại bằng một cái đầu lạnh và một trái tim sắt đá. Đó chính là cách anh em làm chủ vận mệnh của chính mình.